forming associations with you. And for you to understand who the business women represented here are, I will ask every C200 Hi, Catherine Switek. I'm a woman, I'm very happy to say. And we currently do not do business in Vietnam, but I'm interested if there's opportunities. Thank you. Processing. And one of the things I'm looking for in Vietnam are banks to bring merchants to. We have merchants, we are always looking for banking relationships. Good afternoon. I'm in ambulance services and critical care services. So my interest would be helping anyone who would be working in the healthcare area in Vietnam to facilitate those services. And I run a company now called Ecovation, which is an environmentally sensitive waste treatment technology that who has run many different companies, or about 4, at various stages of my life, including having children, having sold businesses focusing on next activities. I'm really looking forward to hearing the panelists who are sitting here up on the dais with me right now, because we are going to discuss aspects of advocacy, sharing best practices, working together as a couple, how we deal with childcare in the workplace, and also transitioning from a operating business to a non-operating business existence. But there again contrasted by the economic necessity of running a business and how you can raise venture capital. That's not been necessary to hold up a sign and tell you have 2 minutes left, but I appreciate the understanding in case we have to do that. The panel of speakers really represent the best in their field, and I encourage you not to be shy and ask a lot of questions that are germane to your business during the question and answer period. And hôm nay tôi rất hân hạnh có cơ hội trình bày về chủ đề kinh nghiệm của nữ doanh nhân Hoa Kỳ trong việc nâng cao vị thế vai trò của doanh nghiệp nữ bằng cách tham gia vào đối thoại chính sách với các nhà hoạch định chính sách của chính phủ. Trước hết, tôi xin giới thiệu khoa về tổ chức mà tôi đại diện hôm nay. Công ty tài chính quốc tế, gọi tắt là IFC, là bộ phận tư nhân của Ngân hàng Thế giới. Mục tiêu của IFC là thúc đẩy đầu tư tư nhân ở các nước đang phát triển, góp phần giảm nghèo và nâng cao mức sống cho người dân. Còn GEM là chương trình mới được thành lập ở IFC tại Mỹ, với mục tiêu là lồng ghép các vấn đề về giới và các hoạt động của IFC. Trình bày của tôi sẽ có 4 phần. Đầu tiên là tôi sẽ nói qua về lý do chúng ta cần quan tâm đến những vấn đề giới và kinh doanh. Tiếp theo tôi sẽ nói về kinh nghiệm của nữ doanh nhân ở Hoa Kỳ và các nước khác trong việc vận động chính sách để nâng cao vị thế cho doanh nhân. Chúng ta nói đến đề tài doanh nghiệp và chúng ta đang nói đến phát triển kinh tế. Vậy thì vấn đề giới liên quan gì đến việc tăng trưởng kinh tế? Nữ doanh nhân là đối tượng có thể đóng góp rất nhiều cho tăng trưởng kinh tế, mà hiện nay còn chưa được khai thác nhiều. Doanh nghiệp nữ ra đời thì có lẽ là sẽ tạo thêm việc làm cho phụ nữ. Mặt khác, các nghiên cứu về tình trạng nghèo cho thấy rằng khi có thêm thu nhập, phụ nữ thường chi vào việc học hành cho con cái và chăm sóc cả gia đình. Chiến lược phát triển của chính phủ Việt Nam cũng gắn liền hai việc xóa đói giảm nghèo và tăng trưởng kinh tế. Hiện nay hiện nay toàn cầu 70% đối tượng nghèo trên thế giới là phụ nữ. Và phần lớn các hoạt động kinh doanh cực nhỏ là do phụ nữ thực hiện. Cái cạnh vi mô như tôi đã vừa nói, nếu thu nhập của phụ nữ tăng thì mức sống của gia đình cũng thường tăng. Và từ cái cạnh vĩ mô, các nhà kinh tế có tìm thấy sự liên hệ giữa tỷ lệ giảm nghèo của phụ nữ và mức tăng GDP.
Ngoài ra, cộng đồng quốc tế đã đưa ra 10 mục tiêu phát triển của thiên niên kỷ, và trong đó mục tiêu số 3 là tăng cường bình đẳng giới và nâng cao vị thế của phụ nữ Việt Nam. Nữ giới hiện đang là chủ hoặc điều hành khoảng 30% của các doanh nghiệp vừa và nhỏ, loại thành phần kinh tế, và trong đó có khoảng 25% sẽ có lãnh đạo cao cấp và phụ nữ. Còn hội viên và mạng lưới hơn 40 chi nhánh và các câu lạc bộ trên cả nước. Nữ doanh nhân Việt Nam thì đến thời điểm này đã có rất nhiều thành công và thành tích, và chỉ cần nhìn xung quanh hội trường hôm nay thì cũng có thể thấy được điều đó. Năm L60, mục đích của quy định này thật ra là để bảo vệ cho phụ nữ, nhưng trên thực tế nó có thể cản trở phụ nữ vươn lên để nắm các vị trí cao trong doanh nghiệp. Vấn đề ở đây là thông thường giấy chứng nhận quyền sử dụng đất chỉ có tên chủ hộ, thường là người chồng, cho nên nếu chồng mang sổ đỏ đi thế chấp thì ngân hàng không thắc mắc. Nhưng vợ muốn làm việc này thì ngân hàng thường hay yêu cầu là phải có xác nhận sự đồng ý của chồng. Rất mừng là hiện trạng này cũng đang được điều chỉnh, nhưng sổ đỏ và những sổ đỏ cấp mới thì đứng tên 2 người. Phụ nữ thì còn phải về nhà chăm sóc gia đình con cái, cho nên không có nhiều thời gian ngoài giờ như là nam giới. Là NABO. Đến năm 1986, Nhà Trắng tổ chức một hội nghị về doanh nghiệp nhỏ, và hội NABO đã quyết định tranh thủ cơ hội này để tạo dựng một tiếng nói có trọng lượng cho doanh nghiệp nữ. Được vận động bao gồm rất nhiều hoạt động, nhưng trong đó có 3 loại hoạt động chính. Thứ nhất là họ đã nghiên cứu và xây dựng một loạt các đề xuất chính sách. Thứ hai là họ đã đào tạo và hướng dẫn cho một số nữ doanh nhân chủ chốt về cách vận động chính sách. Có sự tham gia của rất nhiều đối tượng và các đại biểu đã đưa ra hàng trăm các đề xuất chính sách. Riêng NABO đưa ra 27 đề xuất liên quan đến các vấn đề của doanh nhân nữ, và 26 trong 27 đề xuất của họ đã được hội nghị chấp thuận. Và luật này còn quy định thành lập Hội đồng doanh nhân nữ quốc gia để có thể kiến nghị trực tiếp với Tổng thống và với Quốc hội. Kết quả của luật này là doanh nhân nữ có tiếng nói nhất định, và trong những năm tiếp theo đã có thêm nhiều chính sách và chương trình khác nhằm hỗ trợ phụ nữ kinh doanh. Tôi xin nói thêm về các công việc của Hội đồng Doanh nhân nữ quốc gia mà đã hoạt động ở Mỹ gần 20 năm nay. Thành viên của hội đồng gồm có các nữ doanh nhân và các tổ chức đại diện cho doanh nghiệp nữ. Hội đồng có một số công việc chính. Thứ nhất là thực hiện nghiên cứu về các vấn đề của doanh nghiệp nữ và quảng bá kết quả rộng rãi. Thứ hai là tạo ra một diễn đàn cho doanh nghiệp nữ gây dựng quan hệ kinh doanh. Thứ ba là kết nối các nữ doanh nhân với nhau và với các nhà hoạch định chính sách. Thứ tư là tham vấn cho Tổng thống, cho cơ quan phát triển doanh nghiệp nhỏ và cho Quốc hội. Tôi đã lấy NABO làm ví dụ trong bài trình bày của tôi hôm nay, nhưng NABO chỉ là một trong những tổ chức đại diện đang nỗ lực vì sự phát triển của doanh nghiệp nữ ở Mỹ. Một trong những nhóm khác chính là C200, và tôi cũng xin nhắc lại là tôi rất hy vọng chúng ta sẽ có cơ hội học hỏi kinh nghiệm từ C200. Ở Canada, trong năm 2003, Tổ chuyên trách của Thủ tướng đã khảo sát nhu cầu của doanh nghiệp nữ để xây dựng chiến lược quốc gia về khuyến khích doanh nghiệp nữ. Ở Anh, chính phủ đã thành lập khung chiến lược phát triển doanh nghiệp nữ vào tháng 5 năm 2003. Và ở Nam Phi, sắc lệnh về phát triển kinh tế cho người da đen đã tạo cơ hội cho doanh nghiệp nữ tiếp cận các hoạt động kinh tế, đào tạo và cơ sở hạ tầng. Vai trò của các cơ quan nhà nước, tổ chức đại diện và tổ chức hỗ trợ cũng rất quan trọng, nhưng không thể thay thế được cho động lực từ cộng đồng nữ doanh nhân. Nói đại diện cho lợi ích của doanh nghiệp nữ trong các cơ quan nhà nước, và để thuyết phục họ và giúp cho họ thuyết phục người khác, cần phải có những thông tin số liệu dựa trên nghiên cứu khoa học và kịp thời để làm cơ sở cho các đề xuất. Trong thời gian tới, MPDS mong muốn đóng vai trò hỗ trợ tiếng nói và sự phát triển của khối
doanh nghiệp nữ ở Việt Nam. Tin rằng sự phát triển của khối doanh nghiệp nữ sẽ giúp chúng ta đạt được mục đích này. Xin cảm ơn quý vị. Thank you very much for a very interesting talk, and thank you. Operating a non-operating business. However, since it may not be clear, I endeavor to explain it in a roundabout way. First, I will give you an oversight about women business owners in the United States, similar to what was just said, but with a little different cast. Then I will share with you my personal business experiences, and finally, by explaining what I do today, you will understand the title that I chose. Data-wise, I am the chair of an organization called the Center for Women's Business Research. This was an outgrowth of NAVO, and all we do is collect data, publish data, and disseminate data about women business owners. So in the United States was an owner of a business. That's 9% of all the women in the United States own their own business. They constituted 48% of all privately held businesses in the country. 48% of all privately held businesses in the United States are owned by women. That, in my position, is an astounding number. Almost half of all the privately held businesses in the U.S. are owned by women. Some 10.6 million companies that generated revenues of nearly $2.5 trillion. Who's behind this huge growth in my country are very much the same as the forces that propel Vietnamese women to become entrepreneurs. First is the need for flexibility. To be a wife, a mother, and a homemaker, as well as run your own business, is a monumental task, one only a woman is capable of. That the reward is worth the risk. Third, increasingly, capital has become more readily available to them. In the U.S., through some government assistance, through our Small Business Association and loan guarantees, through the use of credit cards, and finally through much greater assistance from the banking industry. To a lesser degree, venture capital is also helping to finance some businesses. Finally, and I think most importantly, is the development and implementation of technology to women. Computers and the internet have changed the rules and methodology of acquiring information, of marketing one's product on a global basis, and competing with the big boys in almost every industry imaginable. So much by way of general information. The translator can do this, but what we do at C200, basically, among all our members, is communicate our own personal experiences. We have found that by hearing each other's stories, we are... I have the sense that that's what you're all here for, and it has been of tremendous value to all of us. Okay, back to me. I have been designated a serial entrepreneur. We call criminals who commit multiple murders serial killers, hence the label I have been in so many different businesses. Immediately get into medical school, I became a researcher for a time, and then a freelance writer of popular science. Working in the media proved very exciting, and my interest turned to the newly developing television industry. Local TV station in New York. Forsaking all my education and experience, I took the job as a receptionist. I think I got $18 an hour. I became fascinated with the work and hung around the studio long after my regular job hours. Particularly, I followed the heels of a young woman producer there, and after her show got canceled, convinced her to start a business with me doing daytime how-to shows aimed at a woman's audience. A woman's magazine editor before her TV career, so she had the smarts about program content focusing on beauty, fashion, home sewing, etc. I was the commercial side and managed to sell segments of our shows to assorted sponsors in related industries. We did live and film shows for some 3 years
on a major station, NBC in New York, until I married and opted to join my husband in a new venture he had started in the fashion field, and for which I had made such a huge educational commitment. I never took a business course. I never had a part-time job in anything but science-related fields, and I never, ever contemplated becoming a businesswoman. Nonetheless, I abandoned my science career completely and never turned back. So much for the best laid plans. I would imagine from what I've heard that this is not uncommon here either. We start out thinking we're going to be one thing and we wind up being something entirely different. Because of that, we were able to work on a very high profit margin and made a tidy sum of money. Success, however, bored me. As for most entrepreneurs, there's been an opportunity for something new when I chanced to meet a young man selling wonderful ski sweaters to a customer of ours I was visiting. The fellow spoke very little English, but was able to communicate that a small firm in his hometown. 3 days later, I was on a plane to Milan, in the days before jets. It was a 20-hour trip before I arrived. Including children, many businesses, and all of them successful. Marjorie, if it's all true, I commend you. Anyway, I'm sure it's all true, but go away. And we don't all have mothers who take care of them. So let me please introduce you. And I'm going to struggle again with a name. Miss Nhan. Thank you. And you know, would you mind maybe speaking? Can you speak up there? Thank you. Liên hiệp phụ nữ Việt Nam tham dự cái hội nghị này, đồng thời là cũng cho phép để hội phát biểu về một cái đề tài tôi cho rằng là hết sức là phụ nữ, tức là vấn đề chăm sóc con cái. Cái phần trình bày của tôi thì cũng rất là xin lỗi các quý vị đại biểu là tuần vừa rồi thì chúng tôi đi công tác, đến cuối tuần mới trở về, cho nên là chúng tôi cũng mới nhận được cái tài liệu. Thực ra lại là một cái vấn đề cũng rất là mới, là vấn đề chăm sóc con cái, và trước đó thì nó là một cái vấn đề rộng hơn, cân bằng giữa gia đình và sự nghiệp. Các chị em thông cảm. Kính thưa hội nghị, chúng tôi thì đến từ Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, cho nên là cũng xin được trình bày một vài nét về cái tổ chức Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, bình đẳng phát triển của phụ nữ, chăm lo bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp và chính đáng của phụ nữ. Tức là Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam là một cái tổ chức duy nhất là đại diện cho cái quyền lợi phụ nữ trong cả nước. Đạo đức, nâng cao năng lực và trình độ mọi mặt của phụ nữ. Thứ hai là hỗ trợ phụ nữ phát triển kinh tế. Thứ ba là xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc. Thứ tư là xây dựng và phát triển tổ chức hội vững mạnh. Thứ năm là tham gia xây dựng và giám sát việc thực hiện luật pháp chính sách về bình đẳng nam nữ. Và thứ sáu là cái hoạt động đối ngoại nhân dân. Riêng đối với lại nữ chủ, và thứ sáu là cái hoạt động đối ngoại nhân dân. Riêng đối với lại nữ chủ doanh nghiệp thì chúng tôi cũng xác định đây là một trong cái bộ phận, trong một trong những cái tầng lớp phụ nữ mà Hội Liên hiệp Phụ nữ cũng hết sức quan tâm. Cho nên là trong cái những năm vừa qua thì chúng tôi cũng có nhiều các cái hoạt động tập trung vào cái nhóm đối tượng cũng hết sức đặc thù này, đó là các chị em nữ chủ doanh nghiệp. Chúng tôi gọi là nữ chủ doanh nghiệp. Trong đó có thể là có những doanh nghiệp vừa và nhỏ, và trong đó bao gồm cả những chị em làm kinh tế hộ gia đình. Các cái hoạt động của hội trong cái chương trình hỗ trợ nữ chủ doanh nghiệp, thứ nhất là tham gia xây dựng luật pháp chính sách. Để có thể nói là vì là cái tổ chức đại diện cho quyền lợi của phụ nữ, cho nên những các cái nội dung hoạt động mà liên quan đến phụ nữ thì Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cũng là một cái tổ chức là được mời tham gia vào các ban chỉ đạo, các hội đồng, rồi tham gia đóng góp xây dựng luật pháp chính sách. Chúng tôi vừa qua thì có thể nói là chúng tôi cũng đóng góp mà gọi là chúng tôi cho là thành công nhất ấy, là trong cái bộ luật lao động. Vì cuối cùng là cũng là chúng ta có hẳn một cái chương riêng về lao động nữ, hay là mới gần đây nhất là cái chiến lược toàn diện về tăng trưởng và xóa đói giảm nghèo. Thì theo các nhà phân tích thì cho rằng đây là một cái văn bản mà có thể nói là thể hiện tốt nhất cái vấn đề lồng ghép giới. Chiến lược này
là có hẳn một cái mục về vấn đề nâng cao cái bình đẳng giới, và chắc là các chị đọc các chị sẽ thấy rất nhiều chỗ là nói riêng đến nữ chủ doanh nghiệp. Thì đấy là một cái mà chúng tôi đánh giá là một cái sự tham gia rất là thành công trong cái việc xây dựng cái luật pháp chính sách. 2003 thì Quốc hội cũng đã đưa vào cái chương trình làm luật của mình một cái dự án về luật bình đẳng giới và giao cho Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam được chủ trì soạn thảo cái luật bình đẳng giới, chủ trì soạn thảo và trình cái luật này. Và hiện nay thì chúng tôi cũng đang hoàn thành cái dự thảo để làm sao trong cái năm 2006 có thể trình Quốc hội thông qua trong cái nhiệm kỳ này. Và một trong những cái lĩnh vực mà rất được quan tâm, rất nhiều người quan tâm để làm sao chúng ta có thể là thúc đẩy được cái bình đẳng giới ở trong cái lĩnh vực này. Cái hoạt động thứ hai là cái hoạt động về tập huấn đào tạo. Thì khác với lại nhiều các tổ chức khác thì chúng tôi trong cái tập huấn đào tạo thì không chỉ kiến thức về quản lý doanh nghiệp, nhất là đặc biệt đối với cái doanh nghiệp nhỏ và cực nhỏ. Chúng tôi và sau khi tập huấn cho cái đội ngũ giảng viên chủ chốt thì các giảng viên chủ chốt này cũng sẽ về tập huấn lại cho các chị em ở cơ sở. Thì nói như thế để chúng tôi cũng hết sức là quan tâm đến cái vấn đề nâng cao cái nhận thức giới trong cái đối tượng nữ chủ doanh nghiệp. Và một cái vấn đề không thể thiếu trong cái tập huấn tức là các cái kiến thức về tổ chức cuộc sống gia đình. Thì cái này nó hết sức là quan trọng đối với lại mỗi người phụ nữ nói chung cũng như là cái phụ nữ làm chủ doanh nghiệp. Ký liên tịch với lại ngân hàng để mà đứng ra để có thể là bảo lãnh. Tất nhiên cái này làm nó chưa được nhiều nhưng mà chúng tôi cũng đã tiến hành để mà đảm bảo là các cái chủ doanh nghiệp có thể tiếp cận được các cái nguồn vốn chính thức hoặc là thông qua cái quỹ quốc gia giải quyết việc làm, các cái dự án quốc tế để có cái để mà khai thác các nguồn vốn hỗ trợ cho các chủ doanh nghiệp. Chủ doanh nghiệp thì bây giờ có thể nói là phát triển ở hầu hết tất cả các tỉnh thành trong cả nước, và cái mô hình này được các chị em nữ chủ doanh nghiệp đánh giá rất là cao, bởi vì là không chỉ là trao đổi về kinh nghiệm sản xuất kinh doanh mà đây còn là nơi để chị em chúng ta trao đổi nâng cao các cái kiến thức. As gift items in the United States, we currently employ a staff of over 350, and we maintain permanent showrooms in Atlanta, Georgia, Dallas, Texas, Chicago, Illinois, and our home office in Bogart, Georgia. We import over 80 TUs each year from Asia and are constantly searching India and Thailand. And in 1999, we expanded our business to create the Burton & Burton line of home decor accessories. And this division has grown to become a very successful part of the company. That we had entrepreneurial spirit, and we could only be happy controlling our own destiny by owning our own business. We came from very similar backgrounds and shared many of the same personal goals for the future. But the main thing we had in common was our drive to be successful in business. Bob with a bachelor's degree in agriculture, and me with a bachelor's and subsequently master's in education. At the end of the school day, I would come by and help Bob in the wholesale floors. I soon learned that although I love being a teacher, I enjoy working side by side with my husband in the business world much more. I soon was working full-time with him and exploring opportunities to grow our business. In conjunction with the wholesale florist business, we tried several different business ideas. So show the line for the new metallic balloons were long and certainly attracted my attention. I went home, began educating myself about balloons, sourcing suppliers, and soon established myself with a few vendors selling the new and innovative product along with other latex balloons for floral arrangements. In fact, I thought they could be easily used as a floating greeting card with appropriate messages printing on the balloons itself, like get well, happy birthday. Up until this